Bất động sản tốt là vừa ở vừa cho thuê, giữ giá, tăng giá theo thời gian ngay tại trung tâm cốt lõi của thành phố. Căn này ngay khu vực Nguyễn Văn Trỗi, Huỳnh Quang Bánh, quận Nhất, quận 3, sát sân bay chỉ vài phút. Nó sống khu dân cư sang trọng bậc nhất thành phố. Trước nhà hẻm 6 m, không quy hoạch, không lộ giới, không lỗi phong thủy. Mình có rất nhiều nhà tốt đẹp rẻ, các bạn kết nối giá sẽ tiếp cận nhà nhanh nhất và thương lượng giá tốt nhất với chính chủ vì giá thay đổi mỗi ngày. 3 tầng bê tông cốt thép kiên cố, full nội thất, nhà đẹp, dọn vào ở ngay, máy lạnh, tủ lạnh, bếp từ, giường, tủ. 3 phòng ngủ lớn ngang 4 m, còn nợ hậu tài lộc giữ lộc cả đời. Nhà sổ hồng riêng, công chứng ngay, pháp lý chuẩn. Các bạn kết nối xem nhà và thương lượng giá tốt nhất nhé. Nói không với tin ảo.